ơi, các bạn đừng quên cho mình một lượt thích. Phiên bản đầy đủ tập 5 và 6 của trò chơi Kim Tự Tháp có cháu gái tài phiệt thiết kế trò chơi đẳng cấp ngay trong lớp. Cô ấy thực sự đã hỏi các phụ huynh tham dự buổi họp phụ huynh hôm nay cũng tham gia trò chơi. Tuy nhiên, mẹ Charlene đã ngăn cô lại vào lúc này. Thầy giáo thấy vậy liền nhanh chóng bước tới ngăn cản, nhưng không ngờ cửa lớp lại mở vào lúc này. Một quý bà có mái tóc bạc bước vào lớp. Người ấy không ai khác chính là bà của Charlene. Bà ta cũng là chủ tịch của tập đoàn Bayan, tài phiệt lớn nhất Hàn Quốc. Bà ta chỉ nhìn cháu gái của mình và gật đầu. Người thầy thấy vậy liền vội vàng quay về chỗ ngồi. Với sự chấp thuận của bà chủ tịch, Charlene tiếp tục chuẩn bị bắt đầu trò chơi. Lúc này có một phụ huynh đứng lên hỏi: "Tại sao chúng ta chơi trò chơi này ở trường?" Chủ tịch chỉ quay lại và lạnh lùng nhìn phụ huynh kia. Rồi bà ta nói với giọng khinh thường: "Nếu cháu gái tôi muốn chơi thì tất nhiên phải chơi." Trong số các phụ huynh khác có mặt, có rất nhiều người có sự nghiệp, công việc kinh doanh gắn liền với tập đoàn Bayan. Thấy chủ tịch ủng hộ cháu gái, những người thông minh cũng vội vàng bày tỏ sự ủng hộ. Khi các bậc cha mẹ khác nhìn thấy điều này, họ không còn cách nào khác ngoài lặng lẽ lấy điện thoại ra và bắt đầu tham gia trò chơi. Sau khi tất cả các bậc phụ huynh đã bình chọn, kết quả của trò chơi sẽ được công bố nhanh chóng. Charlene phớt lờ bảng xếp hạng trước đó của lớp từ A đến D, thay vào đó đã kéo thứ hạng xuống dưới cùng. Những cái tên xếp F đã được công bố. Sung Suji, cha của Sung Suji, lúc đó là trung tá, đã đứng lên và thể hiện sự hiểu biết của mình về trò chơi. Anh ấy cảm thấy rằng giai cấp tồn tại ở khắp mọi nơi, dù trong quân đội hay ngoài xã hội, có ở những lớp học. Vì vậy trường học cũng không ngoại lệ, vì trường học là hình ảnh thu nhỏ của xã hội tương lai. Có công bằng không? Kể cả khi được xếp hạng F và khiến bản thân muốn chết trong đau đớn, cha vẫn sẽ nói điều đó chứ. Hãy nghĩ rằng đây chỉ là mệnh lệnh, nó có ý nghĩa gì với một số người. Điều này có thể giống như địa ngục. Ví dụ, cấp độ này, người mà bạn đang nói đến là ai? Charlene cắt ngang bài phát biểu của Sung Suji, tiếp tục nói và nói rằng vì nó đã được xếp hạng từ A đến F, thì kết quả sẽ không thay đổi. Sau đó Charlene cũng hỏi bố của Sung Suji: "Bác có nghĩ vậy không?" "Có phải như thế không? Bố cậu đã nói thế." Sung Suji: "Còn bạn thì sao?" "Tôi. Nếu là tôi sẽ đập nát kim tự tháp thành từng mảnh." Thì ra Sung Suji đã lên kế hoạch phá hoại vòng đấu mới. Charlene biết về kế hoạch bình chọn trò chơi, vì vậy Charlene một lần nữa xúi giục Seung Y, người đang được Suji vận động. Cô còn yêu cầu Seung Y làm tổn thương mình trước mặt cả lớp, tuyên bố đã bị Sung Suji đe dọa. Cuối cùng, Charlene lấy Sung Suji làm cái cớ để phá hủy trò chơi kim tự tháp, thu hồi quyền biểu quyết của Sung Suji trong vòng đấu tiếp theo. Vì trò chơi đã quy định rõ ràng, chỉ những người có hạng A mới có thể đích thân hoặc hướng dẫn người đẳng cấp cao bắt nạt người cấp F. Và Sung Suji không phải hạng A, Seung Y cũng không phải hạng E. Vì vậy Sung Suji đã thực hiện một nước đi vi phạm luật chơi, phải bị trừng phạt theo luật chơi. Lúc này, Sung Suji đã bị tước quyền bỏ phiếu ở vòng tiếp theo của trò chơi. Liên minh cô vừa thành lập, vì cô ấy mà cả nhóm cũng phá vỡ, mất kế hoạch phá vỡ sự cân bằng của trò chơi. Mọi người còn lại đều hồi hộp về kết quả bình chọn cho vòng tiếp theo của trò chơi. Sung Suji bình tĩnh, không hề hoảng sợ, bởi vì cô ấy có một kế hoạch khác để phá hủy trò chơi. Từ chối Sung Suji trước khi cuộc bỏ phiếu kết thúc, Yealin đã tìm đến Sung Suji tán tỉnh, bởi vì hôm nay nàng đã được Sung Suji nói cho thu hút những từ phá vỡ trò kim tự tháp. Sau khi hai người liên lạc được một thời gian, ngày hôm sau Yealin đến gặp Charlene. Với lý do Charlene đã dò dỉ trò chơi cho bố mẹ cô ấy ngày hôm qua, đề xuất hủy quyền biểu quyết của Charlene ở vòng tiếp theo của trò chơi. Vì luật chơi đã quy định rõ ràng, không tiết lộ trò chơi cho bất cứ ai ngoài lớp. Sau đó Charlene quay lại và hỏi cả lớp: "Các bạn cùng lớp của bạn có đồng ý với những gì Yealin nói không?" Ai trong lớp lên tiếng phản đối. Yealin: "Có vẻ như không, rất tiếc, ai sẽ trả lời câu hỏi này?" "Mọi người đều sợ bạn. Mọi người sẽ bỏ phiếu kín, bạn có đồng ý không? Bạn có thể đảm bảo ẩn danh 100% không?" "Trong trường hợp đó, tôi đồng ý." "Jean Ian đâu?" "Và bạn?" Tôi nghe Yealin." "Vậy có phải bỏ phiếu kín không?" "Ồ vâng." Kết quả là sau khi cả lớp bỏ phiếu kín, số phiếu tán thành lớn hơn số phiếu không. Charlene cũng có được vòng tiếp theo của trò chơi. Hậu quả của việc tước quyền bầu cử. Sau đó Sung Suji tìm được Seyen, bảo cô ấy bầu cho Yealin vào lần bầu cử tiếp theo. Cô ấy muốn Yealin đứng số 1 trong danh sách, xóa bỏ vị thế bá chủ của Charlene. Thật bất ngờ, mọi chuyện lại xoay chuyển vào ngày hôm sau. Bây giờ có một số thông tin tai tiếng về Yealin trên internet, đó là ai đầu hàng nhanh chóng. Yealin hoàn toàn tức giận. "Nếu đây là tình bạn, có lẽ tôi sẽ không có người bạn nào cả." "Không phải bạn. Bạn thực sự có cái miệng không đáng tin cậy nhất." Sen Jinzen, người có mối quan hệ tốt với người bạn cùng lớp hay buôn chuyện này, đã tiến tới và cho cô gái mập một đòn tốt. Sen Jinzen, đồ điên. Dừng lại. Không phải cô ấy. Hãy ngừng chiến đấu, ngừng chiến đấu, ngừng chiến đấu. Cuối cùng, Seyen và Yealin chỉ sau khi bị chặn, Jinzen mới dừng lại. Tuy nhiên, lúc này Charlene vẫn tiếp tục thổi bùng ngọn lửa, cho rằng những bức ảnh trong báo cáo dường như được ai đó trong lớp chụp lén. Jinzen sớm phát hiện ra bục vinh quang, một thiết bị camera thẳng thắn. Tuy nhiên, Sung Suji biết những kẻ chụp ảnh bí mật và đăng lên mạng để vạch trần chính Seung Y đã phản bội họ trước đây. Chỉ là Sung Suji cảm thấy đã đến lúc phải tiết lộ danh tính của người tố cáo. Mọi người cũng khó tin. Sung Suji chỉ im lặng không nói. Charlene tiếp tục dụ dỗ Jinzen để kiểm tra thiết bị camera nhận diện người đứng sau hậu trường. Không ngờ lúc này cô ôn lại đột ngột xông vào lớp.
Cô ôm chụp lấy thiết bị quay phim và ném nó xuống đất để nghiền nát, và nói với mọi người rằng cô ấy đã bí mật đặt thiết bị này lên vì cô luôn nghi ngờ chuyện bị bắt nạt trong lớp. Kết quả là cô ôn cũng bị đuổi khỏi trường vì sự việc này. Và Song Suji cũng nhanh chóng phát hiện ra, giờ gì danh tính người sử dụng thiết bị camera đó là GAE, một thành viên trong nhóm liên minh. Bởi vì Song Suji chỉ nói với CN về chuyện này, rõ ràng là CN đã nói với GI sau đó. Vì vậy khi Charlene kể lại chuyện này, Song Suji đặc biệt chú ý tới biểu cảm của GAE, chỉ biết có camera ở đó. Đồng thời, tôi muốn biết tại sao chỉ khi đó họ mới có thể phản ứng. Một vòng bình chọn mới sẽ sớm bắt đầu. Trong số đó, Song Suji và Charlene đều mất đi quyền bình chọn cho vòng chơi này. Tuy nhiên, nó không làm mất quyền được người khác bình chọn. Kết quả bình chọn sẽ sớm có, một ít người được biết đến trong lớp. Vòng bình chọn này thực sự đã đạt đến cấp độ A, nhưng ban đầu nó luôn chiếm trình tự A level. Duo Ian bị hạ xuống hạng B so với sự bực bội của việc học nhiều hơn, mặc dù Charlene vẫn nhận được nhiều phiếu bầu nhất. Lúc này cô tỏ ra không thể tin được, bởi vì trong kết quả của vòng bỏ phiếu này, không ai được điểm F, và cô ấy đã tiêu diệt rõ ràng đội liên minh của Song Suji từ trước. Nó thậm chí còn khiến Song Suji mất quyền bầu cử. Thì CN lẽ ra không có ai đã bình chọn cho cô ấy điểm F, nhưng cô không ngờ CN lại bỏ phiếu ở vòng này. Trên thực tế có 2 phiếu bầu. Hóa ra Song Suji đã mong đợi tất cả những điều này, vì vậy cô ấy đã bàn bạc trước với Eileen, hãy để Eileen bỏ phiếu cho CN. Điều Charlene không biết là Song Jae-heng cũng tôn thờ CN. Song Jae-heng đã cho cô ấy lần này không có ai ở tầng F, điều đó có nghĩa là những người còn mục tiêu để bắt nạt. Vì vậy trong trò chơi ở lớp, mất đi sự tồn tại có thể tùy tiện bắt nạt, những người khác có quyền chỉ có tên. Đây là kế hoạch bổ sung của Song Suji để phá hủy trò chơi kim tự tháp. Charlene không mong đợi. Song Suji, người mới được chuyển đến trường, dám công khai thách thức quyền lực của mình. Những người còn lại nhìn Charlene im lặng rời đi không nói một lời. Tôi không biết cô ấy sẽ trả thù kiểu gì tiếp theo. Đây là trò chơi học đường được so sánh với trò chơi mực. 4 người đứng giữa sân chính là mục tiêu sống của trận đấu. Người ở bên ngoài chỉ cần đưa bóng trúng đích, nhận được 1 điểm. Người đạt được 6 điểm sẽ thắng trò chơi. Với tiếng còi của người giám sát, trò chơi bắn mục tiêu bắt đầu ngay lập tức. Ban đầu, lúc đầu có một số bạn cùng lớp phục tùng. Sau khi có người dẫn đầu phá vỡ sự yên tĩnh của cuộc tấn công, mọi người lập tức như pháo nổ rực lửa. Tất cả đều cố gắng hết sức để tấn công và né tránh. Và Charlene, người tổ chức và lên kế hoạch cho trò chơi này, sau khi nhìn thấy cảnh tượng ở địa điểm trông giống như những con thú bị mắc kẹt đang đánh nhau, khóe miệng cô vô tình nhếch lên hài lòng. Tất cả điều này bắt đầu trong lớp học vài ngày trước. Trò chơi kim tự tháp nói về để tiêu diệt Song Suji, học sinh chuyển trường Song Suji. Trò chơi cấp độ kim tự tháp được phát triển bởi Lin, thu phục thực tập sinh nổi tiếng Eileen trong lớp. Để phiếu bầu này xuất hiện lần đầu tiên, kết quả cấp độ F là không có ai cho danh sách. Điều này chắc chắn đã hủy hoại toàn bộ cuộc đời của cân bằng trò chơi kim tự tháp, thử thách quyền bá chủ của Charlene trong lớp. Điều khiến Charlene tức giận hơn nữa là sau đó, Song Suji giống như một nữ thần chiến thắng kiêu hãnh bắt đầu thể hiện thiện chí của mình trong lớp và thu phục các học sinh khác. Đây chắc chắn là điều cô muốn làm trước khi cuộc bình chọn trò chơi tiếp theo bắt đầu, xây dựng nhiều mối quan hệ hơn và nhận được sự ủng hộ từ nhiều người hơn. Đây là điều Charlene tuyệt đối không thể chịu đựng được. Và Song Suji ở phía bên kia sau đó hợp tác với một số bạn cùng lớp đã thành lập liên minh, bắt đầu lên kế hoạch phá game tiếp theo của mình. Nhưng cô không ngờ rằng ngày hôm đó khi về đến nhà, cha nói với Song Suji, anh ấy sẽ được điều động đi làm việc ở các khu vực khác, yêu cầu Song Suji đến trường trong vài ngày tới để xin chuyển trường. Sau khi nhận được tin tức, Song Suji có chút bối rối bởi vì đúng lúc cô sắp phá vỡ kế hoạch của Charlene, thời điểm quan trọng cho trò chơi kim tự tháp. Song Suji không ngờ rằng mình sẽ phải bắt đầu từ thoát khỏi môi trường luôn khiến cô chán ghét. Song Suji đã không nói với các thành viên liên minh tin tức. Thay vào đó, Song Suji vẫn chỉ đạo các thành viên bắt đầu kế hoạch tiếp theo. Sau giờ học vào ngày hôm sau, Eileen bước lên bục và ngăn cản các bạn cùng lớp đang chuẩn bị rời đi, đề xuất một đề xuất mới về kim tự tháp cho sinh viên. Mọi người hãy nghe tôi nói. Nếu F không xuất hiện ở ván tiếp theo, chỉ cần hủy quyền cấp A, bạn nghĩ sao? Lời đề nghị của Eileen chắc chắn đã khiến các bạn cùng lớp đều sốc, bởi vì lời đề nghị này đơn giản là trần trụi, tước đi quyền thống trị lớp học của Charlene. Đối mặt với đề xuất của Eileen, Charlene chỉ nhẹ nhàng trả lời: Eileen, tuyệt đối không thể nào F lại không xuất hiện ở game tiếp theo. Cơ sở là gì? Vì lần này nó cũng không xuất hiện. Dù thế nào đi nữa, Charlene, bạn phải phản đối, phải không? Vậy bạn có muốn bỏ phiếu không? Được rồi, làm thôi. Nếu F không xuất hiện ở ván tiếp theo, quyền lực của A cũng sẽ bị mất. Khi Song Suji về nhà vào buổi tối, gặp một đồng nghiệp đại tá. Song Suji đã chủ động giúp đỡ phu nhân. Sau đó Song Suji đi đến văn phòng của đại tá. Song Suji đã xem giấy tờ chuyển nhượng của bố cô, hướng dẫn được đưa ra trong tài liệu. Chữ ký là đại tá sĩ quan này. Cô nhớ lại vừa rồi cô thấy bà cầm nó trên tay. Đây là túi mua sắm từ cửa hàng bách hóa Bayan. Song Suji lập tức hiểu ra, chính Charlene đã sử dụng quyền lực của tài phiệt để làm nên chuyện này. Viên sĩ quan đại tá được chuyển từ cha cô. Song Suji ngay lập tức gọi điện cho Charlene để thẩm vấn cô. Nhưng khi điện thoại được kết nối, cô nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Đó là lần cuối cùng cô đến nhà CN. Cánh cửa nhà CN phát ra âm thanh chói tai do rỉ sét. Song Suji lập tức chạy đến nhà CN. Cô tình cờ gặp Charlene, người đang bắt nạt CN. Song Suji lập tức nhận thức được ý đồ, việc cha mình bị chuyển đi xa bị bại lộ. Nhưng sau đó Song Suji nói với Charlene, nhân tiện cô muốn nhờ bố tôi chở tôi đi à? Nhưng tôi sẽ không làm điều bạn muốn. Ý tứ là Song Suji quyết định không chuyển trường. Chạy nhanh đi, đến lúc rồi.
Nhưng Song Suji, sao ngươi run rẩy thế? Sau đó, Song Suji đi tìm anh Triệu ở cửa hàng, đưa cho anh ta đoạn ghi âm của Charlene được bí mật ghi âm gần đây để anh ấy sử dụng mạng bên ngoài để xuất bản những bản ghi âm này. Vạch trần hành vi bất nạt của Charlene ở trường, thế hệ tài phiệt đời thứ 3. Không ngờ sau khi Song Suji trở lại trường học, Charlene yêu cầu Eun Sung được thăng cấp A lần này. Tổ chức trò chơi bắn mục tiêu này trong lớp thể dục. Charlene chỉ muốn các bạn cùng lớp của mình đánh thật mạnh vào điểm mấu chốt, khơi dậy cảm giác bắt nạt bên trong của họ. Tuy nhiên, Song Suji đã nhìn thấu ý định của Charlene. Cô đã bí mật liên lạc với Yelin trước khi trò chơi bắt đầu, để đồng minh cũng đạt trình độ A. Charlene đã thêm luật chơi, đó là một điểm để đánh ra bên ngoài, đánh trúng hồng tâm được 3 điểm. Và rồi khi trò chơi sắp kết thúc, Song Suji giành được bóng và tạm dừng trận đấu. Sau đó, người bạn cùng lớp chạm nhẹ vào hồng tâm sẽ ghi được 3 điểm. Cô muốn nhắc nhở mọi người rằng bạn không cần phải tàn nhẫn để ghi điểm. Người theo dõi của Charlene Doyan đã nhìn thấy điều này. Tức giận, cô giật lấy quả bóng từ tay và ném vào hồng tâm. Sau đó Cien cũng làm theo cách tiếp cận của Song Suji, một học sinh nhặt bóng chạm nhẹ vào hồng tâm. Cách làm này của hai người, ngay lập tức các học sinh có mặt đều hiểu ý đồ nham hiểm của Song Suji. Sau đó 4 người bạn cùng lớp trong hồng tâm xuất hiện, giữ bóng và chạm nhẹ vào nhau. Sau đó, trò chơi kết thúc sau khi lần lượt tích lũy được 6 điểm. Charlene đột nhiên mất lòng. Charlene tức giận đến mức gần như phát điên ngay tại chỗ. Nhưng cuối cùng Charlene đã chọn cách chịu đựng. Đêm đó, Song Suji nhận được một bức ảnh từ Charlene. Đó là bức ảnh cha cô bắt tay bà của Charlene. Charlene cảnh báo Song Suji trong tin nhắn, nếu Song Suji dám tung ra đoạn ghi âm, rồi ngày hôm sau bố cô đã cấu kết vì con tin tức về tài phiệt sẽ được đăng tải trực tuyến. Song Suji không ngờ rằng Charlene sẽ biết chuyện bí mật ghi âm chính mình. Cô ấy không hề biết rằng ngay khi cô ấy bí mật điện thoại di động của Ia bí mật ghi lại, Giao Ia đã biết chuyện này và đã thông báo cho Charlene. Song Suji không còn cách nào khác đành phải đến cửa hàng tiện lợi tìm được chọn để bí mật ghi lại trong những ngày gần đây hồ sơ ghi âm của Charlene. Đang phân vân có nên xóa đi không. Đồng thời Song Suji cũng nhớ lại một câu hỏi mà Charlene đã hỏi cô ấy trước đây. Tại sao Charlene lại hiểu rõ bản thân trước mặt sẽ run đến lợi hại như vậy? Tôi biết tại sao. Đó là sự sợ hãi.